Hello các bạn và trở lại với kênh của mình. Và bây giờ mình sẽ tiếp tục quay rất là nhiều cái slam trong mà mình vừa mới làm, và cũng như là slam butter, slam gì rất là nhiều luôn. Và bây giờ bắt đầu thôi. Đầu tiên là một cái slam này đây là cái slam nước tắm cho Hello Kitty. Thì các bạn đừng nghĩ là mình bị điên nha. Đây là một cái loại slime trong, nhưng mà các bạn thấy nó không có trong lắm đúng không? Tại vì là cái slime này là mình chọn với slime mới làm, với lại cái slime mấy ngày trước cơ, cho nên là nó không có được trong cho lắm. Và nếu mà bạn nào có mua thì mình sẽ tặng kèm một cái charm Hello Kitty mà có gai, rất là xinh luôn các bạn. Tuy cái slime này không phải là màu hồng nhưng mà rất là đẹp. Cái slime này thì nó sẽ, cái charm thì các bạn nó sẽ không dính với cái slime, tại vì cái charm này bằng mũ cho nên là bằng nhựa, cho nên là nó không dính slime đâu nha, các bạn đừng lo nhé. Các bạn có thấy nó bị chìm xuống đây không? Và tiếp theo nữa đó chính là slime vầng trăng Hello Kitty. Thì mình đặt mấy cái tên hơi xàm á. Và cái slime này mình cũng sẽ tặng một cái charm kẹo dẻo thỏ rất là xinh luôn, tặng kèm nha. Thì mình sẽ cho các bạn. Slime này nó cũng hơi khá là lỏng, nhưng mà sau khi các bạn lấy ra thì nó cũng rất là đặc, rất là tricky luôn. Và bỏ dao, cái màu nó giống cái màu Hello Kitty cho nên là nó đẹp lắm. Cái màu này ở ngoài nó rất là đẹp, tại vì trong hình nó như vậy á các bạn. Nè, rất là nhiều kim tuyến luôn nha. Mickey, ngôi sao, kim tuyến rất là nhiều, mình bỏ rất là nhiều, cho nên là cái này gọi là vầng trăng, tại vì là có ngôi sao vầng trăng, ngôi sao xanh, ngôi sao trắng, rất là thích luôn. Và bạn nào muốn mua slime này thì mình sẽ báo giá ở dưới phần mô tả nha. Tiếp theo nữa đó chính là slime thịt cherry rau câu. Thì rau câu này giống cái rau câu mà đợt trước mình hay ăn á, rau câu màu á, nhưng mà cái hương vị này thì hương vị bạc hà, tại vì mình lỡ cho rất là nhiều màu, với lại á mình chơi mấy ngày nay rồi mình chưa có quay, mình định sẽ tập trung cái slime lại mình quay, cho nên là nó không có được trong nha các bạn. Nhưng mà không sao, nó rất là đã và dẻo và giòn, rất là đẹp, thích lắm luôn. Và slime tiếp theo nữa đó chính là slime thạch rau câu. Thạch rau câu này thì cái này là thạch rau câu hương tấu, và nó khá là trong đúng không các bạn? Cái màu siêu đẹp luôn, mình thích slime này nhất, tại vì cái slime này để lâu rồi. Nếu mà các bạn làm slime trong để lâu á thì nó sẽ tạo ra mùi hôi và rất là khó chịu, nhưng mà bạn nào có hương thơm thì bỏ vào, mình thì không có hương thơm. Đây là những cái hạt cái thạch jelly nhỏ xinh xinh, rất là dễ thương nha. Và tiếp theo nữa là một cái slime dạng butter slumber, và ở trong này các bạn thấy nó rất là giòn luôn các bạn, tại vì mình hấp hữu đựng cho nên là mình cho vô cái bọc luôn. Cái slime này nó dẻo hơn cái slime khác. Thì cái bọc này là cũng bọc của Đất Sét luôn nha, Đất Sét Sotlay. Đây là dạng slumber cho nên là mình làm hơi không có nghe tiếng cho lắm nha các bạn, nhưng mà bóng lắm, hơi ồn, rất là dẻo, và cái tiếng nghe cũng vừa tai thôi, chứ nó cũng không lớn và cũng không nhỏ nha, cho nên là các bạn hãy mua thử slime này nha. Và đây là một dạng nước nữa, thì nó giống như là cái nước trước, nhưng mà
Cái này nó cũng là một cái dạng như vậy nhưng mà nó đặc hơn cái slime trước nhiều lắm luôn. Và đây là cái dạng mà hồi nãy mình quay. Và còn cái này thì có hạt và nó lỏng và nó mịn hơn mấy cái slime trước khá là nhiều. Và có 2-3 mút hạt xốp, và mút hạt xốp đó tượng trưng cho những cái hạt chanh, hạt gì đó ngẫu nhiên. Và mút hạt xốp nếu mà bạn nào mua thì mình sẽ để hạt xốp ngẫu nhiên, là hạt xốp ngẫu nhiên đó chính là hạt xốp vàng, trắng và xanh. Mini thì bạn nào mua đắt tiền hơn thì mình sẽ cho hạt xốp mini vào. Và đây là một cái slime nữa, nhưng mà slime dạng của kem cạo râu. Cái tiếng rất là lớn luôn nha các bạn, bóng cực kỳ bóng luôn, các bạn nghe kỹ nha. Mình sẽ không nói nữa. Trời ơi, cái tiếng cực kỳ đã luôn, mát đã luôn các bạn. Và mình xin chúc mừng U23 Việt Nam đã chiến thắng trong vào vòng chung kết. Thì ngày mai mình sẽ đi coi, và nếu mà Việt Nam thắng nữa là mình sẽ đi Bảo một ngày luôn, một đêm luôn nhé. Và nếu mà ngày mai U23 Việt Nam thắng thì mình sẽ làm về U23 Việt Nam. Và cái đó sẽ có rất là nhiều slime màu vàng, màu đỏ, tại vì Việt Nam là sao vàng phấp phới. Và mình cực kỳ yêu thích slime này luôn á. Và nếu mà các bạn nào có ở chung thành phố với mình thì hãy đi Bảo với mình nha. Và đây là một loại slime nữa, và đây là slime bánh mưa của ý tưởng của chị Kikiwaka. Nhưng mà cái slime mình làm khác lắm luôn, tại vì là cái slime nó không có được trong á. Nhưng mà cái tiếng thì quickie, nghe cũng đã tai, nhưng mà không bằng cái slime trong đầu tiên mà mình giới thiệu cho các bạn. Cái video này hơi dài cho nên mình sẽ tiết kiệm thời gian lại. Và nếu mà các bạn nào thích cái slime nào thì hãy mua nha. Và đây là thêm một cái slime nữa, nhưng mà slime này là màu ngọc đậm hơn mấy cái màu ngọc mà những bạn kia làm. Thì mình cho vô cái bọc, tại vì là mình bán vô bọc luôn. Biết sao không? Tại vì mình hết hộp á, mình chưa có thời gian đi mua á. Nếu mà mình có dịp đi chợ thì mình sẽ đi mua hộp về bán. Trời ơi, slime này là matcha luôn. Đây cũng là dạng slumber, nhưng mà cái đất sét nhật mà mình bỏ vô đây là đất sét nhật mình tự làm, nó đã hơn đất sét nhật mà sách lay. Thì tại vì là cái slime này nó mịn và nó nhẹ và nó mềm hơn khá là nhiều. Và nếu mà bạn nào thích thì hãy thử cái slime yêu quý của mình nha. Và nếu mà bạn nào có mua đồ của mình trên 15.000 mình đều tặng quà. Và quà thì các bạn sẽ biết là ngẫu nhiên. Và nếu mà bạn nào đặt trên của mình 100k thì mình sẽ tặng một cái Squishy Panda và một cái Squishy Hello Kitty. Yeah. Và 100.000 thì đối với những bạn mà mua rất là nhiều slime của mình á, mình nhét vô thời gian quá. Và đây là thêm một cái slime nữa mà dạng slime sốt. Và cái slime này có chị Phương Trang, chị họ của mình á, có mua của mình nha, cái logo bên mình. Và đây là Đài Trang Chi Slime, tại vì mình đi học mình tên là Đài Trang á. Rất là nhiều hạt xốp mini luôn nha các bạn. Cái điện thoại của chị mình thì nó sẽ nghe tiếng đã hơn so với cái điện thoại của mình, thì chị hơi ồn, không nói nữa đâu. Mình sẽ lấy ra. Cái này lấy hơi khó, nhưng mà nếu bạn nào mua thì mình sẽ tặng luôn cái hộp nha. Và cái slime này mình có tặng
tặng một cái charm, nhưng mà charm nó bị trôi ra mất tiêu rồi. Rất là giòn. Một hộp như thế này mình cũng có để bên mô tả. Một hộp như thế này là 45-50k, tại vì mình cho khá là nhiều hạt shop mini, rất là giòn luôn các bạn. Các bạn thấy nha, đó. Để mình quấn dốc sấy để mình shop cho các bạn. Thì cái slime này mình làm từ tiết giả và mình cho hạt shop vô thì càng đã hơn. Và mình sẽ kiếm cái slime một chai cho các bạn. Đây rồi, cái slime một chai thì mình sẽ tặng hai cái slime nhỏ và slime bự nhé. Này, cho vô chai mới đã. Và rất là nhiều hạt shop mini và hạt shop to luôn. Và mình cực kỳ yêu thích slime này. Và cái hũ thì mình, nếu mà bạn nào mua thì mình sẽ tặng. Và bạn nào mua ít thì cái slime này mình giá trên, bán trên 25.000, tại vì rất là nhiều hạt shop luôn đó các bạn. Và cuối cùng là slime hạt matcha. Slime này là mình cũng có làm cho bạn Kim Lan á. Và cái này là mình làm riêng cho mình, nó giòn hơn. Tại vì bạn Kim Lan mình sợ là bạn ấy chơi dính tay, cho nên là mình không có để xà bông nhiều á. Tại vì để nhiều tiền thì sẽ tăng tiền lên, nhưng mà mình để ít thôi. Tại vì lúc đó thì mình chưa có mua xà phòng thơm. Thì mình cũng có bán xà phòng thơm nha, mỗi chai là 2.000 một chai hồ nha các bạn. Quickie cực kỳ tiết giả nè, cái màu nó như vậy nhưng mà nó cực kỳ là thơm, mùi Chanel, rất là nhiều mùi luôn á. Và nếu các bạn thích slime nào thì hãy nhấn dưới phần nhận xét cho mình biết nhé. Nếu các bạn thích slime này thì hãy đừng quên cho mình một like và subscribe để cho mình có thêm tiến bộ về slime nhiều hơn nữa nhé. Và bye. Nếu mà các bạn muốn xem bảng giá thì hãy vào phần bình luận mô tả. Và đương nhiên thì nếu mà chủ nhật tuần này mình rảnh thì mình sẽ làm thử thách cho với em mình. Thì